Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Đây là Tchaikovsky. Giờ để bắt đầu, cô sẽ trích lại lời của một bạn trẻ nhận xét về nhạc của Tchaikovsky. Mấy bài của ông này đều nghe rất cuốn hút, không biết sao nữa, giống như kiểu ổng có phép thuật vậy đó. Đây là một bạn trẻ trước giờ không thích nhạc cổ điển mà chỉ nghe nhạc trẻ, cũng giống như Nị và như đa số các bạn trẻ khác bây giờ vậy đó. Vậy mà bạn lại nhận xét về nhạc của Tchaikovsky như vậy. Vậy giờ phép thuật của nhà soạn nhạc này đến từ đâu? Mình cùng tìm hiểu nha. Không giống với những nhạc sĩ khác, Tchaikovsky có một tuổi thơ cũng rất là bình thường thôi. Gia đình ông thì không có ai theo nghề nhạc. Bản thân ông từ bé cũng chỉ xem âm nhạc như là một thú vui giải trí lúc rảnh rỗi. Mãi tới năm 14 tuổi, trong nỗi buồn do mẹ qua đời, ông mới quyết định đào sâu về âm nhạc một cách nghiêm túc hơn. Trong lúc đó nha, ông vẫn đi học trường luật, tốt nghiệp và làm công chức được một thời gian. Nhưng vì là một người quá nhiều tình cảm, nên sau 4 năm làm việc thì cuối cùng ông quyết định bỏ nghề và đi theo tiếng gọi của âm nhạc. Đó là một quyết định đúng đắn, vì thật ra chỉ có âm nhạc mới an ủi được tâm hồn cô đơn của ông thôi. Thì hồi lúc mới vào nghề, ông quen biết được với một nhóm 5 nhà soạn nhạc Nga bao gồm Balakirev, Mussorgsky, Rimsky-Korsakov, Borodin và Kuy. Nhưng sau một thời gian, ông đã bị khai trừ khỏi nhóm vì âm nhạc của ông được cho là không có mang tính dân tộc Nga và chịu ảnh hưởng của phương Tây quá nhiều. Thực tế mà nói, nhạc của Tchaikovsky vẫn mang đậm chất Nga, nhưng mà đồng thời nó cũng mang luôn cả cái tình yêu của ông dành cho âm nhạc của Mozart và cả sự ảnh hưởng của những nhà soạn nhạc Tây Âu khác, ví dụ như Bizet nè, chị còn nhớ ông Bizet với vở opera Carmen không Nị? Và một nhạc sĩ khác là Camille Saint-Saëns, mình sẽ nói sau về ông này nha. Rồi, thì với Tchaikovsky ông không có quan niệm là dùng âm nhạc để thể hiện bản sắc dân tộc hay gì hết á. Không như những nhạc sĩ Nga cùng thời, ông đơn giản chỉ dùng âm nhạc để bộc lộ cảm xúc của mình và ghi lại những bức tranh thiên nhiên quanh ông nè, hay là những cuộc gặp gỡ xúc động nè. Cũng chính cái yếu tố này nha đã làm cho nhạc ông mang âm hưởng Nga nhiều hơn bất cứ nhạc sĩ nào khác. Vì nước Nga ngoài thể chế chính trị phức tạp và chiến tranh ra, nó còn có những người Nga tình cảm nè và cả thiên nhiên thanh bình nữa, và không có ai diễn tả điều đó tuyệt vời hơn Tchaikovsky hết á. Giờ mình sẽ so sánh nhạc của Tchaikovsky và những nhạc sĩ khác cùng thời để thấy rõ cái sự khác biệt nha. Giờ cô sẽ cho điện nghe một bản nhạc của Richard Strauss, một nhạc sĩ thiên tài khác đến từ nước Đức. Dĩ nhiên là không có liên quan gì tới cha con nhà Strauss với điệu vals ở nước Áo đâu nha Nị. Lưu ý điều đó nha.
là một bản nhạc khác của Mussorgsky, một nhạc sĩ trong nhóm 5 nhạc sĩ Nga mà cô nói ở trên đó. Nị biết không, Tchaikovsky cũng có một bộ 4 mùa như Vivaldi vậy đó, nhưng khác là cái tổ khúc này á, chỉ soạn cho piano và bao gồm tới 12 bản nhạc đại diện cho 12 tháng, với mỗi tháng là một bài thơ ngắn đi kèm. Giờ cô sẽ cho Nị nghe bản tháng 10 trong cái tổ khúc này nha. Dù cái bộ 12 tháng này của Tchaikovsky ít người biết hơn những tác phẩm khác của ông, nhưng mà cô thấy nó hay nên vẫn chia sẻ với Nị. Lần nào nghe cái bản tháng 10 này á, cô cũng thấy xúc động hết á. Giờ Nị nghe thử nha. Nị thấy không? Âm nhạc của Tchaikovsky á, cực kỳ dịu dàng, du dương và có phần nữ tính nữa. Thứ âm nhạc đó đã giúp ông trở nên cực kỳ nổi tiếng trên khắp thế giới cho đến tận bây giờ. Trước khi ông nổi tiếng á, thì Richard Wagner đã cực kỳ thành công với những vở nhạc kịch anh hùng và những chiến binh mạnh mẽ. Bản thân Tchaikovsky cũng không có tạo ra thủ pháp âm nhạc nào mới hết á. Ông chỉ chuyển những câu chuyện cổ tích lãng mạn thành những vở ballet với một thứ âm nhạc du dương, giàu cảm xúc mà thôi. Nhưng mà chỉ cần vậy thôi cũng đã có thể chạm tới trái tim của biết bao người, từ người lớn đến trẻ em. Điển hình như bản Vance trong vở Người đẹp ngủ trong rừng của ông á, đã được viết thêm lời và trở thành nhạc chủ đề nổi tiếng cho bộ phim hoạt hình cùng tên của Walt Disney.
Hay là một bản nhạc khác cũng rất là dễ thương, có tên là Dance of the Sugar Plum Fairy, nghĩa là điệu nhảy của những cô tiên kẹo cứng trong vở ballet kẹp hạt dẻ. Giờ mình cùng nghe một khúc và tưởng tượng ra những điệu nhảy của những nàng tiên với bụi tiên lấp lánh như này. Năm 53 tuổi, Tchaikovsky qua đời sau một cơn bạo bệnh. Cũng có giả thuyết là ông tự sát vì không chịu được một cuộc đời đầy dằn vặt. Không rõ lý do nào khiến ông ra đi, nhưng có một điều chắc chắn là cho tới nay âm nhạc của Tchaikovsky vẫn luôn đồng nghĩa với nước Nga, một đất nước với những con người nhiều tình cảm. Và cũng chỉ có thể là Tchaikovsky, một nhà soạn nhạc với cuộc đời đầy những nỗi buồn u uất, mới có thể bộc lộ được tâm hồn Nga mong manh đó. Giờ để kết thúc cô mời Nhi nghe đoạn trích trong vở ballet nổi tiếng nhất của Tchaikovsky, Hồ Thiên Nga. Ngoài ra cô cũng sẽ để link những bài nhạc nổi tiếng khác của Tchaikovsky bên dưới phần mô tả. Hy vọng là Nị cũng thấy thích và xúc động với âm nhạc của ông nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.